Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 236 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, tuyến tiền liệt là một tuyến thuộc hệ sinh dục nam. Chức năng chính của tuyến tiền liệt là sản xuất ra tinh dịch, làm môi trường cho tinh trùng sống và di chuyển. Tuyến thường phát triển ở tuổi dậy thì, đến khoảng 20 đến 25 tuổi thì bắt đầu ổn định. Tuy nhiên, đến sau 40 tuổi, có khuynh hướng phát triển to lên, chèn ép niệu quản, gây nên chứng tiểu lắt nhắt, tiểu không hết, gọi là phì đại tiền liệt tuyến. Trong chương trình phổ biến kiến thức y học tuần này, chúng tôi mời quý vị nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày nguyên nhân, triệu chứng, phương pháp điều trị căn bệnh này. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, rất vui khi bác sĩ tham gia chương trình của Phòng Khám Thạnh Trị ngày hôm nay ạ. Dạ, xin cảm ơn. Dạ, câu hỏi đầu tiên Ngọc Quyên muốn hỏi bác sĩ là xin bác sĩ cho biết bệnh phì đại tiền liệt tuyến là bệnh gì ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, cái tuyến tiền liệt ở nam giới đó, nó là một cái tuyến thuộc cái hệ sinh dục nam, và cái vị trí của nó đó thì nó nằm ngay ở cái vùng cổ bàng quang ở trên màn hình quý vị thấy đó. Nó ôm lấy cái niệu đạo ở ngay cái sát cái cổ bàng quang này, và có cái chức năng là nó tiết ra cái tinh dịch để nó làm cái môi trường cho tinh trùng nó sống, nó phát triển và nó di chuyển vào ở trong cái niệu đạo và nó đi ra ngoài khi mà có cái hiện tượng xuất tinh. Thì thông thường đó là cái tuyến tiền liệt này nó phát triển mạnh nhất vào cái lứa tuổi dậy thì, và đến năm khoảng 20 đến 25 tuổi thì nó đã phát triển hoàn thiện rồi. Và từ cái độ tuổi từ 40 trở lên đó, thì cái tuyến tiền liệt này nó có cái khuynh hướng là nó tăng sinh các cái mô nền ra, và đến một mức độ nào đó thì nó chèn ép vào cái niệu đạo ở chỗ cái cây cổ bàng quang này, và nó gây nên cái tình trạng tiểu gắt, tiểu buốt, tiểu lắt nhắt, thì đó người ta gọi là phì đại tiền liệt tuyến. Thì cái bệnh này nó không gây ra những cái biến chứng gì quá nguy hiểm cho tính mạng con người, nhưng mà nó lại để rất là nhiều cái hệ quả, là nó làm cho nhiễm trùng ngược dòng lên. Và nếu mà nó chèn ép như thế này và nó ứ nước lại ở trong cái bàng quang này thì nó có thể gây suy thận. Thì đó là những cái biến chứng rất là nặng nề của cái phì đại tiền liệt tuyến. Dạ. Nếu mà mình không có điều trị sớm thì nó nặng dần lên, và có thể chúng ta phải can thiệp bằng ngoại khoa, tức là chúng ta phải dùng phương pháp phẫu thuật. Dạ. Đó là những cái nét khái quát nhất về phì đại tiền liệt tuyến là gì. Dạ, thưa bác sĩ, lứa tuổi nào thì dễ mắc phì đại tiền liệt tuyến nhất ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, đối với cái bệnh phì đại tiền liệt tuyến thì nó chỉ xảy ra ở cái lứa tuổi từ 40 tuổi trở lên thôi, và thường hay gặp nhất từ 50 tuổi trở lên. Thì theo Tổ chức Y tế Thế giới đó, người ta thấy là có khoảng 50% nam giới trong cái độ tuổi từ 60 tới 70 tuổi đó thì bị phì đại tiền liệt tuyến. Còn đến cái độ tuổi từ 80 tuổi trở lên thì cái tỷ lệ này nó chiếm khoảng 88%. Điều đó cho Ngọc Quyên thấy rằng ở những cái độ tuổi càng cao thì cái tỷ lệ mắc bệnh nó càng nhiều. Dạ, thưa bác sĩ có thể cho biết nguyên nhân nào mà gây ra bệnh phì đại tiền liệt tuyến không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, hiện nay thì các cái nhà khoa học ở trên thế giới, người ta vẫn chưa xác định cụ thể là cái nguyên nhân nào nó làm cho người ta hay bị phì đại tuyến tiền liệt. Nhưng người ta chỉ ghi nhận một số những cái yếu tố thuận lợi thôi. Thứ nhất là về tuổi tác. Thì khi mà người ta lớn tuổi lên thì đồng nghĩa với cái quá trình lão hóa xảy ra, và người ta thấy rằng cái căn bệnh phì đại tiền liệt tuyến này chỉ xảy ra ở những cái nhóm lứa tuổi từ 50 trở lên thôi. Thì đó là cái yếu tố tuổi tác. Cái yếu tố thứ hai là đối với những cái người nào mà thường bị viêm nhiễm ở hệ tiết niệu, viêm tái đi tái lại nhiều lần, thì nó có khả năng xảy ra phì đại tuyến tiền liệt hơn là ở những người bình thường. Thứ ba nữa là cái thói quen nhịn tiểu. Đối với những người mà vì làm việc văn phòng hay là làm ở cái môi trường mà không có thuận tiện cho việc đi vệ sinh, và chúng ta phải nhịn tiểu thường xuyên, thì đối với những cái nhóm người này, người ta cũng ghi nhận là nó có một cái tỷ lệ phì đại tiền liệt tuyến cao hơn là ở những người bình thường khác. Thứ ba là cái yếu tố gia đình. Thì người ta thấy là đối với những cái gia đình mà có cha hoặc là có anh trai, em trai mà bị những cái bệnh lý liên quan đến tiền liệt tuyến, thì những người đó cũng có nguy cơ bị phì đại tiền liệt tuyến cao hơn ở những cái nhóm đối tượng bình thường là thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ cho biết có cái triệu chứng nào để báo trước là mình bị phì đại tiền liệt tuyến không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả,
Cái bệnh lý phì đại tiền liệt tuyến này đó, thì những cái triệu chứng nó lại phụ thuộc vào cái mức độ phì đại của cái tuyến tiền liệt. Thì ở trên màn hình đó, Ngọc Quyên thấy là đây là cái tuyến tiền liệt bình thường, nó không có chèn ép vào cái niệu đạo này. Còn đây là cái tuyến tiền liệt nó phì đại lên và nó có chèn ép vào cái niệu đạo này. Thì với những cái mức độ mà nó chưa có chèn ép nhiều, nó mới có cái hiện tượng phì đại nhẹ thôi, thì nó chủ yếu là nó kích thích vào cái vùng cổ bàng quang này, nó gây ra cái hiện tượng tiểu lắc nhắc, tiểu gắt, tiểu buốt, tiểu nhiều lần và tiểu không tự chủ được. Thì đó là những cái giai đoạn đầu, nó chưa có sự chèn ép. Còn đến cái giai đoạn thứ hai là cái giai đoạn nó đã có chèn ép vào cái niệu đạo này rồi, thì nó gây ra cái tiểu gắt, tiểu buốt nhiều hơn và nó có cái sự tồn đọng cái nước tiểu ở trong cái bàng quang này. Thì người ta muốn kiểm tra cái lượng nước tiểu tồn dư này bằng cách là người ta siêu âm. Sau khi cho bệnh nhân đi tiểu xong thì người ta vô ta siêu âm, thì người ta sẽ đo được cái lượng nước tiểu còn tồn đọng lại ở bàng quang sau khi bệnh nhân đã tiểu xong, thì cái đó người ta gọi là cái hiện tượng tồn dư nước tiểu. Tới cái giai đoạn thứ ba, khi mà nó có cái sự bít tắc ở cái niệu đạo này nhiều rồi đó, thì cái sự ứ nước này nó càng ngày nó càng tăng lên, và đến một lúc nào đó thì nó ứ nước lên tới trên thận luôn, nó làm cho ứ nước ở thận, và nặng nề hơn nữa thì nó làm cho suy thận. Đó là những cái triệu chứng lâm sàng, nó tùy thuộc vào cái mức độ phì đại của tiền liệt tuyến, nó đã có chèn ép vào cái niệu đạo này nhiều hay ít, mà nó có những cái triệu chứng tương ứng với từng giai đoạn một, thưa Ngọc Quyên. Nói tóm lại đó, thì trong cái giai đoạn đầu thì người bệnh là tiểu lắc nhắc, tiểu gấp, có khi là không tự chủ được và phải tiểu nhiều lần trong một đêm, và có khi đi tiểu rồi thì vẫn cảm thấy không thoải mái mà lại còn cứ muốn đi tiểu nữa, có cảm giác như là nước tiểu nó vẫn còn ở trong, nó chưa ra hết. Rồi cái tia nước tiểu, khi mà nó chèn ép nhiều thì cái tia nước tiểu nó không có vọt xa ra mà nó nhiễu từ từ, người ta còn gọi là cái dấu hiệu ướt mũi dày, tức là đi tiểu nó không có vọt ra xa được mà nó rớt ngay tại chỗ, thì đó là nó có cái sự chèn ép nhiều vào cái cổ bàng quang. Và nặng nề hơn nữa thì có khi là bí tiểu, lúc đó thì chúng ta phải đặt xông cho bệnh nhân thì mới có thể đi tiểu ra được. Dạ. Thì đó là những cái triệu chứng lâm sàng của phì đại tiền liệt tuyến. Dạ. Dạ thưa bác sĩ, bệnh này thường có bao nhiêu giai đoạn ạ? Thưa Ngọc Quyên, như phần trên tôi trình bày đó, thì ở trong thực hành lâm sàng chúng tôi thường chia ra làm 3 cái giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất là chưa có cái tổn thương thực thể, cho nên là nó chưa có cái triệu chứng gì cả, mà nó chỉ thỉnh thoảng nó tiểu lắc nhắc, tiểu gắt buốt khó tiểu, tiểu về đêm thôi, do các cái phản xạ kích thích vào cái vùng cổ bàng quang. Đó là cái giai đoạn đầu tiên. Giai đoạn thứ hai thì cái giai đoạn này nó đã có cái sự tổn thương rồi, nó có cái sự chèn ép vào cái niệu đạo rồi, và do đó nó có cái sự ứ đọng nước tiểu, và người ta đo được cái lượng nước tiểu tồn dư khoảng 100 ml, thì người ta xác định đây là cái giai đoạn thứ hai rồi. Tới cái giai đoạn thứ ba thì cái giai đoạn này thật sự là nó đã ảnh hưởng tới các cái chức năng của thận, do cái sự chèn ép nhiều và cái lượng nước tiểu tồn dư nó trên 100 ml. Trong cái giai đoạn này đó thì ngoài cái tiểu khó, tiểu buốt, tiểu lắc nhắc, đôi khi còn gây bí tiểu, do cái cổ bàng quang đây nó đã bị chèn ép vào và nó làm cho bít tắc cái niệu đạo này, làm cho bệnh nhân bí tiểu. Khi mà cái lượng nước tiểu tồn dư nó nhiều thì nó làm cho ứ nước ở thận và nó có nguy cơ gây suy thận. Thì đó là 3 cái giai đoạn của cái bệnh phì đại tiền liệt tuyến, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, thì làm thế nào để chẩn đoán được phì đại tiền liệt tuyến ạ? Trong lâm sàng thì người ta sử dụng các cái biện pháp sau đây để chẩn đoán một người bị phì đại tiền liệt tuyến. Thứ nhất là mình hỏi về tiền sử bệnh, tức là mình hỏi người bệnh có đi tiểu lắc nhắc hay không, tiểu gắt buốt, tiểu không tự chủ được hay không, như cái phần dẫn chứng tôi đã trình bày. Thứ hai nữa đó là thăm khám bằng cái ngón tay của mình. Thì Ngọc Quyên biết là cái tuyến tiền liệt đó nó nằm ở trước cái trực tràng. Khi mà mình thăm khám bằng ngón tay thì mình có thể sờ thấy cái tuyến tiền liệt, mình sờ thấy được, mình cảm nhận được cái mức độ nó, mức độ rắn chắc hay không, rồi cái độ to của nó mình có thể cảm nhận, và cái kinh nghiệm thăm khám thì mình có thể biết được cái mức độ nó to cỡ nào, rồi cái mật độ của nó mềm hay là thô ráp hay là cứng, thì mình thăm khám bằng ngón tay qua ngã hậu môn. Thứ ba nữa là siêu âm. Đây là một cái biện pháp rất là đơn giản mà nó lại có hiệu quả rất cao. Thì mình siêu âm, mình biết được cái kích thước của tiền liệt tuyến, mình biết được cái mức độ tồn dư của nước tiểu hay không, mình có thể đo được cái thể tích của cái tuyến tiền liệt. Ngoài ra thì mình còn tầm soát được, bởi vì đôi khi đó không phải là người ta tiểu lắc nhắc, tiểu gắt buốt là do tuyến tiền liệt, nhưng mà có thể do những cái khối u ở vùng chung quanh nó chèn ép vào cái niệu đạo, nó cũng có thể gây tiểu lắc nhắc, tiểu gắt buốt. Thì qua cái siêu âm mình có thể phân biệt được
phì đại tiền liệt tuyến, hay là do những nguyên nhân khác nó chèn ép vào cái niệu đạo. Thứ ba là mình soi bàng quang. Thì khi mà mình đưa cái ống nội soi vào bàng quang thì mình có thể quan sát được tổng thể cái bàng quang, mình quan sát được cái niệu đạo đó, nó có những cái tổn thương gì hay không. Thứ tư nữa là mình xét nghiệm nước tiểu, rồi mình xét nghiệm máu. Xét nghiệm máu thì mình tầm soát xem coi người bệnh có bị nhiễm trùng hay không, rồi mình xét nghiệm các cái chức năng của thận như là ure, creatinine, độ lọc cầu thận, xem coi là cái chức năng của thận nó có bị ảnh hưởng gì hay chưa. Ngoài ra còn một cái xét nghiệm tầm soát rất là quan trọng, đó là xét nghiệm PSA để người ta tầm soát cái ung thư tiền liệt tuyến, thưa Ngọc Quyên. Thì đó là một cái xét nghiệm rất là quan trọng để chúng ta loại trừ cái nguy cơ ung thư tiền liệt tuyến. Ngoài ra thì tùy theo cái thể trạng của người bệnh mà mình có thể làm thêm một số xét nghiệm để mình tầm soát những cái bệnh lý đi kèm theo. Tất cả những cái kết quả đó mình mới đưa ra được cái chẩn đoán là bệnh nhân có bị phì đại tiền liệt tuyến hay không, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, phì đại tiền liệt tuyến có những cái biến chứng gì nguy hiểm cho bệnh nhân không ạ? Nếu mà mình không có xử lý kịp thời, mình để cái tình trạng ứ đọng nước tiểu một thời gian dài đó, thì nó có thể gây ra những cái biến chứng đối với người bệnh đó, như là bí tiểu đột ngột. Có rất là nhiều bệnh nhân khi mà đến với bệnh viện chúng tôi đó, thì nửa đêm đột ngột bệnh nhân không đi tiểu được, căng cái bàng quang lên, và lúc đó thì phải đưa vào bệnh viện để chúng tôi đặt cái ống xông dẫn lưu cái nước tiểu ra để nó giảm áp lực lại. Đó là một cái biến chứng rất là hay gặp ở những cái người phì đại tuyến tiền liệt. Cái thứ hai nữa là nhiễm trùng. Thì khi mà nước tiểu nó ứ đọng một cái thời gian dài như vậy đó, thì nó là một cái môi trường để cho vi khuẩn nó phát triển ở trong bàng quang và nó nhiễm trùng ngược dòng lên. Đó là một cái biến chứng hết sức là nguy hiểm. Thứ ba nữa là cái sỏi bàng quang. Khi mà lượng nước tiểu nó ứ đọng lâu ngày như vậy thì nó rất là dễ dàng lắng đọng những cái cặn lắng lại và nó thành cái sỏi bàng quang. Và một cái biến chứng chúng tôi thường gặp đó là đơ cái cơ bàng quang. Khi mà cái lượng nước tiểu nó làm cho cái bàng quang căng phồng một cái thời gian kéo dài như vậy thì nó làm cho các cái cơ co bóp của bàng quang nó đơ, nó mất cái phản xạ co bóp đi, và lúc đó thì nó làm cho người bệnh đi tiểu không sạch, và cái hiện tượng ứ đọng nước tiểu ngày càng nặng nề hơn, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ cho biết các phương pháp để điều trị bệnh phì đại tiền liệt tuyến ạ. Hiện nay có hai cái phương pháp điều trị. Thứ nhất là điều trị nội khoa, tức là dùng thuốc đó, thưa Ngọc Quyên. Thứ hai nữa là ngoại khoa, tức là mình phẫu thuật, phải mổ cái tuyến tiền liệt đó. Thì chúng ta vẫn ưu tiên cho điều trị nội khoa. Hầu hết những cái trường hợp bị phì đại tiền liệt tuyến đến với chúng tôi sớm thì chúng ta đều có thể giải quyết được bằng dùng thuốc. Thì hiện nay nó có rất là nhiều các cái loại thuốc để chúng ta điều trị cái phì đại tiền liệt tuyến này. Thứ nhất là cái nhóm thuốc chẹ alpha 1. Đây là một cái loại thuốc nó làm giãn cái cơ bàng quang, và do đó nó làm cho nước tiểu nó thoát ra dễ dàng hơn. Cái thuốc mà chúng tôi hay sử dụng nhất đó là anfusozin, hay là cái biệt dược của nó là Sachan đó Ngọc Quyên. Thì đây là cái thuốc đầu tay mà những cái bệnh nhân phì đại tiền liệt tuyến đến thì chúng tôi ưu tiên dùng cái nhóm này. Cái nhóm thuốc thứ hai là cái nhóm thuốc làm giảm cái nồng độ hormone dihydrotestosterone. Thì cái biệt dược của nó là Tendici. Đây cũng là một cái nhóm thuốc nó làm cho cái tuyến tiền liệt nó nhỏ đi, và nó cải thiện được cái lưu lượng nước tiểu, nó làm cho nước tiểu thoát ra ngoài dễ dàng hơn. Tuy nhiên thì thuốc này nó cũng có một vài cái tác dụng phụ không mong muốn, như là nó rối loạn cương dương ở người nam. Cái nhóm thuốc thứ tư là cái nhóm thuốc kháng muscarinic. Đây là cái nhóm thuốc giãn cơ trơn, nó làm hạn chế cái tiểu gấp, tiểu không tự chủ ở bàng quang. Cái biệt dược chúng tôi hay sử dụng đó là Oxybot 5. Đây cũng là một cái loại thuốc rất được các bác sĩ lâm sàng sử dụng, thưa Ngọc Quyên. Và cuối cùng thì nếu có sự nhiễm trùng thì chúng ta phải dùng kháng sinh để điều trị nhiễm trùng toàn thân cho bệnh nhân, thưa Ngọc Quyên. Phương pháp thứ hai là phương pháp ngoại khoa. Khi mà mình điều trị nội khoa không có hiệu quả thì lúc đó các bác sĩ sẽ cân nhắc để phẫu thuật cho người bệnh. Thì hiện nay nó có hai cái phương pháp, một là phẫu thuật qua nội soi, hai nữa là mổ hở. Thì đó là hai cái phương pháp điều trị phì đại tiền liệt tuyến mà bệnh viện chúng tôi hiện nay đang áp dụng điều trị cho bệnh nhân rất là hiệu quả, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ đã trình bày một cách ngắn gọn, dễ hiểu về căn bệnh tiền liệt tuyến ạ. Xin chúc bác sĩ ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Dạ, xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin cảm ơn tất cả quý vị khán giả. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về bệnh phì đại tiền liệt tuyến. Xin cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe con người.
Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.